Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Quý vị thân mến, người xưa có câu bát đũa còn có khi xô. Cuộc sống hôn nhân chẳng thể nào tránh khỏi những xung đột, những lần cãi vã hay cả những cơn ghen tuông. Đôi khi ghen tuông có thể là gia vị của tình yêu, nhưng nếu không biết dừng đúng lúc, nó sẽ trở thành ngọn lửa thiêu rụi tất cả những gì tốt đẹp, giết chết tình yêu mà hai người đã dày công vun đắp. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Đánh Ghen của tác giả Trịnh Tuyên. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ, ý nghĩa. Đừng quên bấm đăng ký và bình luận dưới video để ủng hộ kênh quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Dưới ánh nắng chiều đang tắt dần, tôi đứng ngắm nhìn ngôi nhà mới, một công trình đầy tự hào mà tôi đã bỏ bao công sức để xây dựng. Tòa nhà nằm hiên ngang, kiến trúc nguy nga đậm chất cổ điển, được thiết kế riêng theo sở thích của vợ tôi, người phụ nữ tôi hết mực yêu thương và sẵn sàng làm tất cả để nàng cảm thấy mình là người phụ nữ hạnh phúc nhất trên đời. Khu sảnh phía đông là căn phòng dành riêng cho nàng, với cánh cửa gỗ sến nặng trịch vững chãi. Mỗi khi muốn vào, tôi chỉ cần tra chìa khóa mạ vàng vào ổ là cánh cửa sẽ nhẹ nhàng mở ra, không hề phát ra tiếng động nào. Đó là sự bất ngờ tôi tạo ra, một cách mà tôi muốn dành riêng cho người phụ nữ của mình. Để mỗi khi nàng bước vào phòng, nàng sẽ thấy mình như được sống trong một lâu đài, một không gian riêng tư và cao quý. Nhưng giờ đây, ngôi nhà này không chỉ là biểu tượng của tình yêu, mà còn là nỗi ám ảnh. Mỗi bức tường, mỗi cánh cửa, từng chiếc cầu thang đều như chất chứa một nỗi buồn lạ lùng. Chẳng biết từ bao giờ, căn phòng phía đông không gian tôi đã tỉ mỉ thiết kế cho vợ lại trở thành nơi khiến tôi nhói lòng. Nó như một thế giới bí mật chứa đựng một thứ tôi không thể chạm tới, một bí ẩn nào đó mà tôi không sao lý giải nổi. Vì sao tôi lại đến mức thế này? Là tại tôi yêu quý vợ quá chăng? Có lẽ vậy. Tôi đã từng đắn đo không ít trước những quyết định phá bỏ ngôi nhà cũ. Căn nhà ấy với kiến trúc kiểu phục hưng, mái vòm cuốn cong, mang nét cổ điển bí ẩn và uy nghiêm, từng được coi là ngôi nhà đẹp nhất khu phố. Vậy mà tôi lại nhẫn tâm đập bỏ đi, chỉ vì muốn tạo dựng cho nàng một không gian sống mới, hiện đại hơn, sang trọng hơn, để nàng thấy mình là một quý phu nhân đúng nghĩa. Nghĩ đến việc tôi đã lao động hăng say suốt bao nhiêu năm để đạt được thành công, để rồi dùng số tiền ấy mà xây dựng nên một nơi nàng có thể tự hào, khiến lòng tôi dâng lên niềm kiêu hãnh. Nhưng niềm kiêu hãnh ấy dần dần biến mất, nhường chỗ cho một thứ cảm xúc khó chịu và cay đắng. Mỗi khi bước vào căn phòng đó, tôi không còn cảm thấy niềm hạnh phúc nữa, mà thay vào đó là một cơn giận dữ dâng lên trong lòng, như một ngọn lửa âm ỉ, cháy bỏng và không thể dập tắt. Và nguyên nhân không ai khác chính là người thợ xây tên Quýnh, một gã đàn ông có vóc dáng rắn rỏi, khuôn mặt góc cạnh như tạc, với nước da nâu bóng lên dưới ánh nắng chiều. Từ lúc gã xuất hiện, tôi không thể không nhận ra cách vợ tôi nhìn hắn. Đôi mắt sáng lên một thứ ánh sáng lạ lùng mỗi khi nhìn theo từng động tác của gã trên giàn giáo. Gã như một diễn viên xiếc giữa giàn giáo cao ngất, tay phết hồ, tay đặt gạch, động tác uyển chuyển và nhanh nhẹn. Từng cử chỉ mạnh mẽ đầy nam tính của gã dường như là nam châm, thu hút mọi ánh nhìn của vợ tôi, khiến nàng đứng lặng chăm chú dõi theo, hoàn toàn quên mất sự hiện diện của tôi. Hắn chỉ là một gã thợ xây thôi, tôi tự nhủ, một kẻ mạt hạng, bần hàn đến thế, làm sao có thể trở thành mối đe dọa. Nhưng càng ngày, tôi càng thấy khó chịu khi ánh mắt của nàng không rời khỏi hắn. Không chỉ là một cái nhìn vô thức, mà còn là ánh mắt ngưỡng mộ, như thể hắn là một bức tượng sống, một biểu tượng mà nàng không ngừng khao khát. Tôi đã tự nhủ, có lẽ mình quá nhạy cảm, nhưng sao có thể bỏ qua được khi những lần tôi thấy nàng cười khúc khích khi hắn vừa huýt sáo hoặc mỉm cười ra hiệu về phía nàng. Đến mức đó sao tôi có thể coi như không? Và rồi hôm đó, tôi đã thực sự choáng váng. Buổi chiều ấy, khi đứng từ xa nhìn về phía căn nhà, tôi thấy nàng tự tay pha một cốc nước chanh mát,
rồi nhẹ nhàng bưng ra giàn giáo nơi gã Quýnh đang làm việc. Cầm cốc nước, hắn nở nụ cười và dốc cạn một hơi thật dài, rồi còn tiện tay vuốt những giọt nước rơi vướng trước ngực. Nhìn cảnh đó, lòng tôi như bị xé rách từng mảnh. Là chồng của nàng, chưa bao giờ tôi nhận được sự chăm sóc ân cần đến thế. Đàn bà khi đã có tiền rồi, lòng lại hướng về nơi khác. Tôi cay đắng nghĩ, ngày xưa nàng chọn tôi cũng bởi tôi có thể đem lại cho nàng một cuộc sống ổn định, không phải lo lắng bữa ăn hàng ngày. Nhưng giờ khi cuộc sống đã đầy đủ, dường như nàng lại muốn tìm kiếm một thứ gì đó mạnh mẽ, hoang dại hơn, một thứ mà tôi không thể cho nàng. Có phải như vậy hay không? Những ngày sau đó, tôi cảm thấy như mình đang rơi vào vòng xoáy của sự ghen tuông và tuyệt vọng. Tôi không thể thoát ra khỏi sự ám ảnh khi nghĩ đến cảnh nàng đứng đó, đôi mắt long lanh chăm chú nhìn gã đàn ông thô kệch nhưng mạnh mẽ ấy. Càng nghĩ tôi càng cảm thấy mình bị tổn thương. Hình ảnh của người vợ mà tôi từng yêu thương hết mực giờ trở nên xa lạ, khó nắm bắt và đầy hoài nghi. Một hôm tôi tình cờ gặp anh hàng xóm khi đang đi làm về. Anh ta cười nửa đùa nửa thật. Này, nhà mới xây sao cứ thấy ông thợ xây ra vào suốt thế nhỉ? Nhà bị hỏng gì sao? Câu nói đùa ấy như một cú đấm vào giữa ngực tôi. Tôi cố gắng giữ bình tĩnh nhưng không thể không để lộ vẻ ngạc nhiên. Chẳng lẽ hắn ra vào nhà tôi thường xuyên đến mức hàng xóm cũng nhận ra? Cái cười nhếch môi của anh ta, ánh mắt chòng ghẹo lướt qua khiến tôi như tỉnh ngộ. Những lần vợ tôi bí mật ghi số điện thoại của gã, những lần nàng tự tay pha nước và cả những thay đổi bất thường của nàng, tất cả đều bắt đầu hợp lại thành một bức tranh rõ ràng và rùng mình. Mỗi tối tôi không ngừng nghĩ về cảnh tượng vợ mình trong vòng tay gã thợ xây, cùng nụ cười hả hê của hắn khi nghĩ rằng đã đánh bại tôi, người chồng đáng thương bị cắm sừng. Những chi tiết nhỏ nhặt mà tôi từng bỏ qua giờ đây đã trở thành dấu vết không thể nào phủ nhận. Như một kẻ bị mất hết lý trí, tôi âm thầm lên kế hoạch để lật mặt hai kẻ phản bội. Đêm hôm ấy trong căn phòng của nàng, tôi ngồi xuống, cầm lấy chìa khóa phòng trong tay và tự nhủ rằng đây là cơ hội cuối cùng để chấm dứt cơn ác mộng. Một phần trong tôi muốn lao ra và bắt quả tang họ ngay lập tức. Nhưng tôi hiểu mình phải bình tĩnh, vội vàng sẽ làm hỏng việc. Tôi tự nhủ, nhưng sự ghen tuông trong lòng tôi không cho tôi ngủ yên. Tôi dự tính sẽ rời khỏi nhà vài ngày, giả vờ đi công tác, rồi bất ngờ quay lại khi họ ít ngờ đến nhất. Nhìn vào mắt nàng lần cuối, tôi cố tìm kiếm một chút áy náy hay xấu hổ, nhưng đôi mắt ấy hoàn toàn bình tĩnh, như không hề biết gì đến những gì tôi đã lên kế hoạch. Cơn giận dữ trong lòng tôi bắt đầu bùng lên dữ dội. Cô ta, người tôi đã từng tin tưởng và yêu thương, giờ trở thành một người xa lạ đến không ngờ. Tối đó tôi rời nhà, vờ như ra đi với tâm trạng buồn bã, nhưng trong lòng thì âm ỉ lửa hận. Bóng tối phủ lên ngôi nhà phía sau, và tôi lặng lặng theo dõi từng cử chỉ của nàng qua ánh sáng mờ ảo từ xa. Cánh cửa phía đông khẽ mở ra, và tôi thấy bóng dáng nàng di chuyển như đang đợi chờ một người nào đó. Những ý nghĩ tăm tối xâm chiếm tâm trí tôi, từng hình ảnh mờ ảo chắp nối thành cảnh tượng đầy thù hận. Trong màn đêm tĩnh mịch, tôi nhìn lại ngôi nhà mình đã đổ biết bao công sức để xây dựng, giờ đây trở thành đấu trường của nỗi đau, của sự phản bội mà tôi không bao giờ tưởng tượng nổi. Từng giây phút chờ đợi khiến tôi như muốn bùng nổ. Cơn ghen tuông bùng cháy như ngọn lửa hừng hực trong lòng, và tôi thề rằng sẽ không để hai con người phản bội ấy yên thân thêm một giây nào nữa. Đêm hôm đó tôi nằm thao thức, tâm trí không ngừng quay cuồng với những suy nghĩ nghi ngờ và ghen tuông. Kế hoạch đã sẵn trong đầu, chỉ còn chờ đến sáng hôm sau là tôi sẽ giả vờ báo tin đi công tác dài ngày, tạo cho vợ mình và tên thợ xây kia một cơ hội tưởng như hoàn hảo. Nhưng rồi tôi sẽ bất ngờ quay trở lại, chứng kiến tận mắt những gì tôi đã âm thầm suy đoán bấy lâu. Cảm giác như toàn bộ thế giới xung quanh đang nín thở chờ đợi giây phút phán xét. Sáng hôm sau tôi cố tỏ ra vẻ uể oải để nàng thấy tôi buồn bã và thiếu sinh lực. Với giọng điệu chậm rãi và vẻ mặt ưu tư, tôi nói với vợ mình rằng mình phải đi công tác xa cùng đối tác quan trọng, dự kiến sẽ ở lại đó đến cuối tuần. Trong lúc nói, tôi chú ý quan sát kỹ từng biểu hiện của nàng, từng cái nhíu mày, ánh mắt, từng cái nắm chặt tay buông thõng của bàn tay nàng, từng cái nắm chặt
hay buông thõng của bàn tay nàng, dù nàng vẫn giữ vẻ bình thản. Tôi không thể bỏ qua ánh mắt lo âu thoáng qua. Ánh mắt ấy như gợi lên một điều gì đó, như thể nàng đang lén che giấu một sự thật mà tôi chưa biết đến. Khi tôi bước ra cửa, nàng tiễn tôi bằng nụ cười dịu dàng như thường lệ. Nhưng lần này tôi thấy trong ánh mắt ấy có chút gì đó mơ hồ, một cảm giác bồn chồn khó tả, như đang chờ đợi điều gì đó mà không thể nói thành lời. Lòng tôi như thắt lại. Suốt những năm qua, tôi đã quá quen với ánh mắt dịu dàng, sự tận tâm của nàng dành cho mình. Thế mà giờ đây tôi cảm thấy mọi thứ như hóa thành ảo ảnh xa xôi. Từng bước chân ra khỏi nhà, lòng tôi thấy nặng trĩu. Không còn gì là chắc chắn nữa, ngoài nỗi đau âm ỉ đang bủa vây tôi, khắc sâu vào từng đường gân thớ thịt. Ra khỏi nhà, tôi lái xe một đoạn xa rồi gửi lại nhà một người bạn thân. Sau đó lén lút quay lại dưới bóng đêm, như một con mèo hoang luồn lách tìm đường trở lại căn nhà của chính mình. Đêm tối đen như mực và không gian im lặng đến lạnh người, chỉ có tiếng côn trùng kêu rả rích và ánh trăng mờ ảo chiếu xuống, tạo thành những bóng đổ kỳ dị trên mặt đất. Tôi đứng đấy hít một hơi dài, như đang chuẩn bị cho một cuộc chạm trán mà lòng vừa khao khát vừa e sợ. Những viễn cảnh mờ ảo tôi tự giày vò mình bấy lâu nay đang dần hiện lên trong đầu, từng cảnh một rõ ràng đến lạnh người. Tôi lặng lẽ leo qua lớp tường rào đầy dây kẽm gai mà mình đã cẩn thận đặt quanh nhà để phòng trộm. Giờ đây lại là thứ rào cản chính tôi phải vượt qua. Những mảnh ghép sắc nhọn cào rách da thịt, khiến lưng và tay tôi chảy máu. Nhưng tôi không cảm thấy đau đớn. Nỗi đau thực sự đang nằm sâu trong lòng, từ trong tâm khảm mà gặm nhấm tôi từng giây, từng phút. Chỉ nghĩ đến cảnh tượng nàng cùng tên thợ xây kia bên nhau, tôi cảm thấy như một lưỡi dao vô hình đang đâm sâu vào trái tim mình, từng nhát một. Cơn ghen tuông đã dâng đến đỉnh điểm, khiến mọi giác quan của tôi như bị đốt cháy. Ánh đèn trong căn phòng phía đông vẫn sáng, tỏa ra ánh vàng mờ ảo qua lớp rèm cửa. Trong màn đêm tĩnh lặng, tôi như nghe được cả tiếng tim mình đang đập dồn dập, từng nhịp thắt lại vì đau đớn và căm hận. Cánh cửa vẫn đóng, nhưng tôi biết chỉ cần nhẹ nhàng tra chiếc chìa khóa riêng vào ổ là tôi có thể bước vào và bắt quả tang tất cả. Trong một thoáng, tay tôi siết chặt chiếc chìa khóa, cảm giác muốn lao vào ngay lập tức để vạch trần tất cả sự phản bội này. Nhưng rồi tôi khựng lại, nhận ra rằng mình đã quá hấp tấp, rằng nếu tôi mở cửa xông vào ngay lúc này, không chỉ làm hỏng mọi kế hoạch mà còn tự đẩy mình vào tình thế nguy hiểm. Kẻ thù của tôi không ai khác, chính là tên thợ xây với vóc dáng lực lưỡng. Sức vóc của hắn như con hổ hoang, trong khi tôi chỉ là một kẻ thư sinh yếu ớt. Hắn mà nổi điên lên thì tôi chỉ là con mồi dễ dàng bị nghiền nát. Tôi thầm trách mình đã không lường trước và chuẩn bị kỹ càng hơn. Nếu tôi xông vào lúc này, rất có thể hắn sẽ ra tay trước và bóp nghẹt tôi như bóp một con nhái để thoát thân. Những hình ảnh của hắn trên giàn giáo lại hiện ra trong đầu tôi. Từng động tác mạnh mẽ, từng tiếng đá uỳnh uỳnh rơi xuống mặt đất khi hắn làm việc khiến tôi lạnh người. Không thể để hắn thoát dễ dàng như thế được. Tôi lẩm bẩm và quyết định phải bình tĩnh lại. Tôi tự nhủ sẽ chờ đến ngày mai, thuê thêm 2 gã chân tay to khỏe để đảm bảo rằng cuộc đối đầu này sẽ không thể thất bại. Nếu vợ tôi thực sự phản bội, họ sẽ không còn đường lui. Một gã đàn ông đầy tỉ vết với đôi tay lấm lem hổ. Nhưng hắn không xứng đáng để đứng trong ngôi nhà này, càng không xứng đáng để động vào người phụ nữ tôi đã dành cả cuộc đời để yêu thương. Hắn và nàng sẽ phải trả giá. Những hình ảnh đau đớn lại ùa về như cơn bão, khiến lòng tôi thắt lại. Trong đêm tối, tôi quay đầu rời khỏi nhà, lòng nặng trĩu nhưng quyết tâm, để lại căn phòng phía đông vẫn sáng đèn, lặng lẽ và lạnh lùng, như một nơi chứa đựng mọi tội lỗi và sự phản bội. Ngày hôm sau, tôi thức dậy với sự mệt mỏi bủa vây. Mọi thứ trong tôi như lẫn lộn giữa cơn thịnh nộ và nỗi đau âm ỉ. Gọi 2 gã chân tay tin cậy đến, tôi dặn dò kỹ càng kế hoạch của mình. Một gã tên Chiến Lì, người mà tôi tin tưởng nhất trong mọi cuộc va chạm. Tôi biết hắn là một người không sợ hãi bất cứ thứ gì, kể cả cái chết.
Lần này tôi không thể thất bại. Tôi sẽ bắt quả tang vợ mình và tên thợ xây kia tại trận, với tất cả bằng chứng mà không một ai có thể chối cãi. Sự phản bội này sẽ phải trả giá. Đêm xuống, tôi cùng hai gã đàn em trở lại ngôi nhà, lặng lẽ tiến qua cánh cửa mà mình đã chuẩn bị sẵn từ tối hôm trước. Mọi động tác của chúng tôi đều nhẹ nhàng, gần như không tạo ra tiếng động. Tôi dẫn cả hai len lỏi qua khu vườn để đến căn phòng phía đông, nơi có cửa sổ bằng kính dày mà trước đây tôi đã chọn lựa cẩn thận. Đây là loại kính đặc biệt, chỉ có thể nhìn từ bên trong ra ngoài, chứ không thể nhìn thấy gì từ bên ngoài. Đồ ngu! Tôi thầm mắng mình vì sự bảo vệ mù quáng dành cho nàng. Giờ đây lại là rào cản khiến tôi khó lòng thấy được những gì đang diễn ra bên trong. Tôi cố gắng kiên nhẫn, lặng lẽ nghe từng âm thanh. Không gian xung quanh im lặng như tờ. Nhưng rồi từ xa, tôi nghe thấy một âm thanh thoảng qua. Đó là tiếng suýt xoa khẽ khàng như gió thoảng, nhưng không thể lẫn đi đâu được. Âm thanh đó khiến tim tôi như ngừng đập, một tiếng động mờ ảo nhưng đầy ám ảnh. Tôi cố nín thở, trong đầu hình dung cảnh tượng bên trong căn phòng ấy. Phải chăng họ đang bên nhau, đắm chìm trong những hành động phản bội? Bàn tay tôi siết chặt cánh cửa, lòng rối bời giữa cơn giận dữ và sự do dự. Nếu tôi xông vào, họ sẽ không còn đường chối cãi. Nhưng hình ảnh tên thợ xây với sức vóc khổng lồ lại hiện lên trong đầu khiến tôi chùn bước. Hắn có thể phản kháng, và tôi chưa sẵn sàng để chịu đựng thêm bất kỳ sự thất bại nào. Tôi không thể mạo hiểm. Chưa bao giờ tôi cảm thấy mình rơi vào hoàn cảnh bế tắc như lúc này. Không biết làm gì, không biết đi đâu. Nhưng sự thù hận và lòng ghen tuông trong lòng vẫn không cho tôi buông bỏ. Trong đêm tối lặng lẽ, tôi lẩm bẩm nhủ lòng rằng đêm mai sẽ là đêm cuối cùng. Ngày mai, với sự trợ giúp của hai gã đàn em, tôi sẽ dứt khoát chấm dứt mọi sự dối trá này. Nhưng ngay lúc ấy, một cơn gió đêm từ đâu thổi tới, làn gió như mang theo một hơi lạnh rờn rợn phả vào mặt tôi. Tối hôm sau tôi trở lại ngôi nhà với hai gã đàn em. Cả ba đều đã chuẩn bị sẵn sàng từ trang phục đến từng chi tiết nhỏ để tránh gây ra tiếng động. Trong bóng tối dày đặc, ba chúng tôi lặng lẽ lèn vào như những bóng ma len qua từng bức tường. Chiến lì đi trước, cẩn thận dọi đèn pin từng chút, hướng ánh sáng yếu ớt về phía tôi. Trong nhà càng lặng như tờ, không một chút ánh sáng hay âm thanh. Tôi nắm chặt chiếc chìa khóa trong tay, hơi lạnh của nó truyền thẳng đến tận tim. Đứng trước cửa phòng, tôi khẽ ra hiệu cho Chiến lì và gã còn lại. Cả hai liếc nhìn tôi, ánh mắt đầy cảm giác, nhưng đồng thời cũng ánh lên vẻ rình rập của những kẻ sắp tóm được con mồi. Tôi nhẹ nhẹ tra chiếc chìa khóa vào ổ, lòng hồi hộp pha lẫn giận dữ. Trong khoảnh khắc ấy, tay tôi dường như run lên, nhưng tôi cố kìm lại, giữ bình tĩnh đến cùng. Một tiếng động rất nhỏ vang lên khi cửa phòng từ từ hé mở. Tôi chậm chậm đẩy cánh cửa, vừa thò đầu vào đã nhìn thấy bóng dáng của Quýnh, gã thợ xây, lồ lộ trong ánh sáng mờ mờ của căn phòng. Hắn đứng ở giữa phòng, tay còn cầm một cốc nước, trông như vừa mới đặt xuống. Vợ tôi đứng ngay bên cạnh, mái tóc buông xõa, đôi mắt mở to, dường như chưa kịp phản ứng khi thấy chúng tôi xộc vào. Tôi đứng đó thở hổn hển, ánh mắt căm hận trừng trừng nhìn về phía họ. Gã thợ xây kia lúng túng, mặt biếng sắc, miệng há ra như định nói gì đó, nhưng rồi lại ngậm lại. Vợ tôi thì giật mình lùi lại, đôi môi run rẩy. Anh về sớm thế? Nàng lên tiếng, giọng nói trực vỡ ra trong sự ngạc nhiên lẫn sợ hãi. Sớm hay muộn thì có khác gì đâu. Tôi gần như rít lên, bước thêm một bước về phía nàng. Có lẽ về sớm để tận mắt chứng kiến mọi chuyện. Em nghĩ thế nào? Vợ tôi mở to mắt, đôi môi khẽ run. Anh nói gì vậy? Chẳng phải anh nói đi công tác đến cuối tuần hay sao? Phải, nhưng đó là trước khi tôi phát hiện ra trò chơi của hai người. Tôi quét ánh mắt sắc lạnh qua cả hai, như một vị thẩm phán đang sẵn sàng kết án. Đừng giả vờ nữa, chẳng phải đã rõ ràng rồi sao? Gã thợ xây kia lúc này mới lúng túng lùi lại, tay còn cầm cốc nước lóng ngóng như không biết nên làm gì. Anh hiểu nhầm rồi, Quýnh lý nhí nói, giọng run rẩy. Hiểu nhầm ư? Tôi bật cười khinh bỉ, giọng đầy châm chọc. Vậy hai người giải thích sao về cảnh tượng này?
Ngày nào tôi vắng nhà là thấy bóng anh trong này, hết ngồi uống rượu hổ cốt, lại đến dọn đồ, không phải là để giúp đỡ nhau hay sao? Vợ tôi nén một tiếng thở dài, nhìn tôi chằm chằm. Anh bình tĩnh lại đi, chuyện không như anh nghĩ đâu. Không như tôi nghĩ. Tôi cười lạnh, giọng rít lên trong nỗi bực tức. Vậy là em bảo tôi đi để rồi ngày nào cũng lén lút đón hắn đến đây, uống rượu, sửa chữa, làm bao việc thân mật thế này mà không như tôi nghĩ à? Cả hai đều im lặng, rồi Quýnh nuốt khan, lý nhí nói. Em chỉ là chị ấy cần giúp đỡ thôi. Nhà mới xây có chỗ chưa hoàn thiện. Lời biện minh hay đấy. Tôi nghiêng người, ánh mắt sắc như dao nhìn hắn. Vậy đồ gì của anh ở lại đây? Mảnh khăn bông này, cốc nước này và cả chai rượu của tôi, anh còn muốn chối nữa không? Quýnh ấp úng, đôi mắt lảng tránh. Em là chị ấy bảo em uống. Lại là chị ấy bảo. Tôi cười nhạt quay sang vợ mình. Vậy em nói đi, sao lúc nào cũng cần hắn giúp? Đừng nói là em không cảm thấy có gì kỳ quặc ở đây. Vợ tôi hít một hơi dài, ánh mắt lạnh lùng nhìn thẳng vào tôi. Anh đúng là đã nghĩ quá xa rồi. Tất cả chỉ là sự tưởng tượng của anh mà thôi. Sự tưởng tượng? Giọng tôi như bị bóp nghẹn, lòng dậy lên cơn phẫn nộ tột cùng. Vậy sao cứ mỗi lần tôi về, hai người lại tỏ ra ngại ngùng giấu giếm? Tại sao lại phải bí mật nhắn tin gọi điện? Vợ tôi lưỡng lự, ánh mắt hơi né tránh. Đúng là có vài lần em gọi hắn đến để sửa những chỗ hỏng trong nhà, nhưng không có gì như anh nghĩ cả. Có phải không? Không có gì mà gọi đến nửa đêm, dặn hắn phải giữ bí mật ư? Tôi cười lạnh, mắt không rời khỏi nàng. Anh có tin không là... Nàng bỗng ngập ngừng, liếc mắt nhìn Quýnh rồi lắp bắp. Là vì anh không có nhà Nên tôi mới phải nhờ đến hắn. Có hay không tôi nghĩ đến đây là quá đủ rồi. Cô muốn nhờ ai, nhờ làm gì thì hãy để sau khi chúng ta chính thức chấm dứt mọi chuyện. Vợ tôi tròn mắt bàng hoàng. Anh nói gì vậy? Tôi nói rất rõ rồi, cô không nghe thấy sao? Tôi rít lên, giọng nói lạnh lùng đến mức cả Quýnh cũng giật mình. Chúng ta chấm dứt. Đây là điều tất yếu mà mọi kẻ phản bội phải nhận. Quýnh lúc này đột nhiên lên tiếng, giọng van lơn. Anh hiểu nhầm rồi. Em và chị ấy chỉ là bạn bè thôi. Bạn bè? Là bạn bè mà uống rượu, sửa cửa, đêm đêm vẫn lén lút gặp nhau là sao? Vợ tôi nhắm mắt như muốn tìm kiếm điều gì đó để đáp lại, nhưng tất cả lời nói dường như nghẹn lại trong cổ họng, không còn gì để nói nữa. Cả căn phòng như đóng băng trong giây phút ấy. Tôi đứng đó cảm giác như toàn bộ thế giới quanh mình đều đang sụp đổ. Sau vài giây im lặng, nàng khẽ nói, giọng thì thầm như đanh thép. Nếu anh đã nghĩ như vậy thì có nói gì anh cũng không tin. Tôi nhìn nàng, đôi mắt lạnh lùng nhưng ánh lên nỗi đau sâu thẳm. Tôi đã tin cô, tôi đã yêu cô, nhưng cô đáp lại thế này sao? Tự tay phá bỏ mọi thứ mà chúng ta đang có, mọi thứ mà tôi từng nghĩ sẽ mãi mãi bên mình. Căn phòng rơi vào im lặng, những lời nói lấp lửng nửa chừng như tiếng vọng của quá khứ, ám ảnh kéo dài mãi. Cuối cùng không còn điều gì để nói thêm, tôi quay bước ra khỏi căn phòng, bỏ lại sau lưng cả thế giới mà tôi từng dày công xây dựng. Đêm hôm đó tôi lặng lẽ bước ra khỏi ngôi nhà, không ngoái lại nhìn. Trên bầu trời đen kịt, ánh trăng non le lói qua những áng mây xám xịt, gợi lên một cảm giác lạnh lẽo hoang vu. Nhưng vì sao thưa thớt trải dài như những giọt nước mắt trên nền trời đen mờ, giống hệt lòng tôi lúc này, vừa trống rỗng vừa hỗn loạn. Tôi bước từng bước nặng nề ra khỏi khoảng dân dập bóng, bỏ lại những nghi ngờ, đau đớn và sự phản bội dồn nén suốt bao ngày qua. Ngọn gió đêm lùa qua, thổi vào mặt khiến tôi cảm thấy lành lạnh, nhưng cũng phần nào giúp cơn giận nguôi dần. Cảm giác của tôi như chiếc lá khô héo bị gió thổi bay, không còn phương hướng, không còn điểm tựa. Tôi đứng lặng một lúc lâu giữa bóng đêm tĩnh mịch, chỉ có tiếng xào xạc của cây cỏ bên tai, như tiếng thì thầm của những ký ức xưa cũ về tình yêu, lòng tin mà tôi từng đặt vào vợ mình. Đêm đã khuya, ánh đèn nhà hàng xóm đã tắt hết, chỉ còn ánh sáng mờ nhạt từ những con đom đóm lượn lờ quanh đám cây bụi ven đường. Chúng chập chờn, yếu ớt và sắp tắt. Tôi đứng đó nhìn vào màn đêm, cảm thấy mình cô đơn đến lạ lùng,
như thể cả thế giới này chỉ còn lại mình tôi. Sáng hôm sau, khi ánh bình minh đầu tiên le lói chiếu qua cửa sổ phòng khách, tôi đã có mặt tại văn phòng làm việc. Những tia nắng ấm áp chiếu qua khung kính lớn, soi sáng từng bụi bặm trên bàn giấy. Nhưng trong lòng tôi chỉ có giá lạnh. Tôi tự hỏi phải chăng nắng mai ngoài kia cũng vô nghĩa như những kỷ niệm mà tôi từng trân trọng với vợ mình. Những ngày sau đó, tôi cố ý trở về nhà muộn, lòng không còn háo hức hay mong đợi được nhìn thấy nàng như trước nữa. Căn nhà to lớn bỗng chốc trở thành nơi đầy bí ẩn, một nơi tôi vừa yêu vừa căm hận. Buổi chiều nọ, khi tôi lái xe về gần nhà, qua cánh đồng cỏ lau trải dài, những cánh hoa lau trắng muốt bay phất phơ trong gió, tôi thấy lòng nhẹ nhàng nhưng cũng trống rỗng lạ thường. Những cánh hoa trắng ấy thật đẹp, nhưng chúng lại mang đến cảm giác mong manh, dễ vỡ, giống như cuộc hôn nhân của tôi. Khi tôi vào nhà, cánh cửa chính nặng nề mở ra, nhưng bên trong trống vắng, không một bóng người. Tiếng đồng hồ tích tắc trong căn phòng khách rộng lớn vang vọng như lời nhắc nhở lạnh lùng về thời gian, về những năm tháng yêu thương đã qua. Tôi đi lên lầu, đôi chân vô thức dẫn đến căn phòng phía đông. Đứng trước cánh cửa đó, tôi ngập ngừng một lúc, nhưng rồi bàn tay bất giác vặn nắm cửa đẩy vào. Căn phòng trống rỗng, không có ai, cửa sổ vẫn hé mở. Những bức màn trắng nhẹ nhàng lay động trước gió. Ánh nắng chiều chiếu lên từng lớp bụi mờ mờ phủ trên đồ đạc. Mọi thứ vẫn y nguyên, nhưng dường như không còn mang hơi ấm. Hình bóng của nàng như chỉ còn là dư âm mờ nhạt trong không gian lạnh lẽo này. Tôi ngồi xuống ghế, đôi mắt dừng lại ở chiếc bình rượu hộ cốt gần như cạn. Trong đầu tôi lại hiện lên hình ảnh nàng và gã thợ xây, hình ảnh của những lần nàng pha nước, trò chuyện với hắn ngay trước mặt tôi. Cảm giác đắng chát dâng lên, nhưng tôi không còn sức để tức giận hay trách móc. Mọi thứ bỗng trở nên trống rỗng như bầu trời đêm, không trăng không sao. Khi đứng lên rời khỏi phòng, tôi vô tình nhìn thấy một tờ giấy kẹp dưới chồng sách trên bảng trang điểm của nàng. Đó là lá thư mà nàng chưa kịp cất đi, hay có lẽ là cố tình để lại. Dòng chữ của nàng mềm mại, cẩn thận, từng con chữ như dội vào lòng tôi một cảm giác nặng trĩu. Trong thư nàng viết: Anh yêu, em biết gần đây anh nghi ngờ và nghĩ rằng em là kẻ phản bội anh. Nhưng có lẽ anh không biết, trong suốt thời gian qua anh vất vả lo công việc, em đã âm thầm chuẩn bị cho anh một món quà. Đó là lý do vì sao em nhờ Quýnh sửa lại cánh cửa, dọn dẹp những góc nhỏ mà anh yêu thích. Em chỉ muốn căn nhà này thật hoàn hảo để chúng ta có thể tiếp tục sống hạnh phúc cùng nhau. Nhưng có lẽ mọi thứ đã không như em dự định. Tôi khựng lại, cảm giác như mình vừa bị giáng một cú đòn mạnh. Tim tôi đập loạn nhịp, từng câu từng chữ như dao đâm vào lòng. Bỗng nhiên mọi thứ trở nên mơ hồ, trái tim tôi như vỡ thành từng mảnh nhỏ. Những hiểu lầm, những suy diễn, những lần ghen tuông mù quáng giờ đây hiện rõ trước mắt. Nhưng đã quá muộn. Đứng bên cửa sổ, tôi nhìn ra xa, thấy những cánh đồng xanh mướt dưới ánh chiều tà. Ánh nắng cuối ngày như hòa vào không gian, tạo nên một bức tranh đẹp nhưng đầy hoài niệm. Lòng tôi lấp đầy bởi sự hối hận và xót xa. Cảnh vật ngoài kia vẫn bình yên, nhưng lòng tôi thì không. Trong khoảnh khắc đó, tôi nhận ra rằng mình đã phá hủy chính hạnh phúc của mình vì sự ghen tuông mù quáng. Đêm đó, khi ánh trăng nhạt nhòa soi bóng qua ô cửa, tôi ngồi thẫn thờ bên chiếc bàn cạnh cửa sổ không ngủ được. Trong đầu tôi chỉ còn lại những hình ảnh của vợ mình, những khoảnh khắc nàng cười đùa với tôi, những lần nàng dịu dàng chăm sóc cho tôi, chăm sóc cho ngôi nhà mà giờ đây trống vắng và lạnh lẽo. Cứ thế tôi ngồi lặng lẽ cho đến khi trời hửng sáng. Ánh nắng đầu tiên lại xuyên qua cửa sổ. Căn phòng giờ đây trống rỗng, lặng im, chỉ còn lại mình tôi với những hồi ức và nỗi ân hận không nguôi. Buổi sáng hôm sau, tôi đến văn phòng với tâm trạng rối bời. Trong đầu không ngừng dằn vặt về những câu chữ còn nguyên trong lá thư mà tôi tìm thấy đêm qua. Những lời giải thích ấy khiến tôi hoang mang, vừa khiến tôi trùng lại, vừa đẩy tôi vào một vòng xoáy của nghi ngờ không hồi kết. Tôi tự hỏi,
Liệu tất cả có phải là hiểu lầm, hay đó chỉ là một cái cớ nàng để lại để biện minh cho những gì đã xảy ra? Chẳng mấy chốc mà đã gần trưa, một tin nhắn bất ngờ hiện lên trên màn hình điện thoại của tôi từ chính người hàng xóm hôm trước từng ám chỉ về việc gã thợ xây thường xuyên lui tới. Anh bận lắm không? Có chuyện này về vợ anh mà tôi nghĩ anh nên biết. Dòng chữ hiện lên vỏn vẹn mà lấp lửng, khiến tôi ngay lập tức cảm thấy tim đập nhanh và dường như cả không gian xung quanh như thu hẹp lại. Vài phút sau, tôi đã đứng trong quán cà phê gần nhà, đối diện với người hàng xóm. Gã đăm chiêu nhìn tôi một lúc mới chậm rãi lên tiếng. Chuyện là thế này, tôi không muốn nói ra vì nó là chuyện riêng tư của gia đình anh. Nhưng quả thật tôi thấy không ổn, nên nghĩ mình cần phải nói cho anh biết. Tôi nuốt khan chăm chú lắng nghe. Dạo này hình như chiều nào khi anh đi làm, tôi đều thấy Quýnh gã thợ xây ấy đến nhà anh. Cứ khoảng 5 giờ chiều, hắn đến với cặp mắt đầy vẻ háo hức. Đôi khi tôi còn thấy hắn cầm một bó hoa, có lúc là một giỏ trái cây. Anh thử nghĩ xem, nếu chỉ là công việc sửa chữa, liệu cần thiết có phải đến nhiều lần đến như thế hay không? Tôi im lặng, đôi tay vô thức siết chặt lấy ly cà phê, lòng đầy mâu thuẫn. Thực sự là đã có quá nhiều dấu hiệu đáng ngờ, nhưng sao những gì nàng viết lại có vẻ thành thật đến thế? Thấy tôi không trả lời, gã hàng xóm tiếp tục. Anh đã bao giờ hỏi trực tiếp vợ mình chưa? Hỏi thẳng nàng xem Quýnh đến làm gì, và tại sao lại thường xuyên đến như vậy? Tôi giật mình ngước lên, nhìn chằm chằm vào gã. Ý anh là sao? Chỉ là... Hắn hơi ngập ngừng rồi nói tiếp. Tôi nghĩ nếu không có chuyện gì, nàng sẽ chẳng có lý do gì để giấu anh cả. Anh thử nghĩ xem, nếu chỉ là sửa chữa hay giúp đỡ thì đâu cần đến mức bấy mật. Và tại sao lại phải luôn chọn thời điểm anh không có nhà? Lời của hắn như một lưỡi dao sắc nhọn cứa vào lòng tôi, khiến tôi càng chìm sâu hơn vào mớ bòng bong của sự nghi ngờ và bất an. Sự kiềm chế trong tôi giờ đây như bị thử thách đến tột cùng. Cảm giác như có một đám mây đen che phủ, làm nghẹt thở mọi suy nghĩ tích cực. Nhưng rồi tôi cũng cố gắng kìm nén, hít một hơi thật sâu rồi đáp lại. Tôi đã nói chuyện với nàng rồi. Nàng phủ nhận tất cả và nói đó chỉ là sự giúp đỡ bình thường. Nhưng anh nói đúng, có nhiều điều thật sự khiến tôi không thể lý giải nổi. Gã hàng xóm nhoài người về phía tôi, ánh mắt ánh lên sự quan tâm giả tạo. Vậy anh định làm gì? Anh có định thử điều tra thêm không? Tôi khẽ gật đầu, lòng đầy quyết tâm. Tôi sẽ làm rõ mọi chuyện. Đêm nay tôi sẽ theo dõi một lần nữa, và lần này tôi sẽ bắt quả tang nếu có bất cứ điều gì mờ ám. Gã hàng xóm khẽ nhếch mép, đôi mắt sắc như muốn xuyên thấu tâm can tôi, nhưng lại vội vàng thu lại ánh nhìn ấy. Tôi không muốn xen vào, nhưng nếu anh cần sự giúp đỡ thì tôi sẵn sàng, đừng có ngại. Tôi đứng dậy siết chặt tay hắn. Cảm ơn anh, tối nay tôi sẽ tự mình làm rõ mọi thứ. Đêm đó tôi quyết định thực hiện kế hoạch mà mình đã ấp ủ từ nhiều ngày qua. Lần này tôi rón rén trở về nhà từ phía sau vườn, cẩn thận không để phát ra bất kỳ tiếng động nào. Tôi nấp sau đám cây, mắt dán chặt vào cánh cửa dẫn vào phòng khách, chờ xem có gì xảy ra. Và đúng như lời hàng xóm đã nói, chỉ một lúc sau bóng dáng của Quýnh gã thợ xây lại hiện ra từ xa. Hắn bước đến cửa với một bó hoa trong tay, ánh mắt lấm lét nhìn xung quanh trước khi gõ nhẹ lên cánh cửa. Chỉ vài giây sau, vợ tôi xuất hiện, nở một nụ cười nhẹ rồi đón hắn vào nhà. Tôi như hóa đá, cảm giác tức giận cuộn lên trong lòng, nhưng vẫn cố giữ bình tĩnh, chờ thêm để nghe cuộc trò chuyện của hai người. Tiếng nói của họ vang lên trong không gian yên tĩnh, từng lời từng chữ rõ mồn một. Những lời nói lấp lửng của họ khiến tôi không thể đoán được điều gì. Công việc anh đã làm xong rồi, còn gì nữa mà em phải nhờ? Giọng Quýnh vang lên, nhưng có vẻ dè dặt, như thể đang ngập ngừng trước điều gì. Vợ tôi mỉm cười, giọng nàng nhỏ nhẹ. Có những thứ phải làm lại, anh không thấy sao? Mọi thứ cần phải hoàn hảo, ít nhất là ở nơi này. Nhưng em... Hắn ngập ngừng, giọng nói như thể đang cố né tránh điều gì. Anh không nghĩ mình nên ở đây quá lâu nữa. Anh sợ đấy à?
Vợ tôi khẽ cười, một tiếng cười nhẹ nhẹ nhưng đầy ẩn ý. Không có ai biết đâu, đừng lo. Những lời nói ấy càng khiến đầu óc tôi quay cuồng. Nàng bảo không có ai biết, họ đang cố gắng che đậy điều gì đây? Quýnh tiếp tục nói, giọng anh như lạc đi. Em chắc chắn là không có vấn đề gì chứ? Anh yên tâm, tôi đã sắp xếp tất cả. Vợ tôi khẽ đáp, giọng điệu đầy tự tin. Anh chỉ cần làm như đã nói, còn những chuyện khác tôi sẽ lo. Nghe đến đây lòng tôi như thắt lại. Từng lời của nàng như dao cứa vào tim. Những lời lấp lửng, những câu nói đầy ẩn ý này như đang chế nhạo tôi, như muốn thử thách sự chịu đựng của tôi. Sự nghi ngờ trong tôi đã lên đến đỉnh điểm, không còn có gì có thể cản nổi. Tôi nén cơn giận sục sôi, đưa tay ra hiệu cho hai gã đàn em chuẩn bị sẵn sàng. Ngay khi tôi chuẩn bị xông vào, đột nhiên giọng nàng nhẹ nhàng vang lên nhưng đầy quả quyết. Quýnh, nghe tôi nói đây, tất cả những gì anh đang làm là để tốt cho cả hai chúng ta. Tôi không muốn anh suy nghĩ hay nghĩ ngờ gì nữa. Tôi không thể chờ đợi thêm được nữa. Với lòng căm hận đang trào dâng, tôi đẩy mạnh cánh cửa lao vào như một cơn bão. Mắt tôi quắc lên nhìn chằm chằm vào cả hai người. Họ giật mình. Cả vợ tôi và Quýnh đều sừng sững, ánh mắt kinh ngạc lẫn hoảng sợ. Được lắm, cuối cùng thì mọi thứ đã lộ ra rồi, đúng không? Tôi quát lên, giọng như muốn xé toang không gian. Quýnh lúng túng lùi lại một bước, lắp bắp. Anh hiểu lầm rồi. Vợ nhìn tôi, ánh mắt lộ vẻ kiên định nhưng cũng đầy sự trách móc. Tại sao anh lại làm như thế này? Tại sao ư? Tôi bật cười cay đắng. Cô còn hỏi tại sao à? Chính cô đã khiến tôi phải ra thế này. Cô còn hỏi tôi tại sao à? Cô nghĩ là tôi sẽ mãi mù quáng không biết gì hay sao? Nàng im lặng, đôi mắt nhìn tôi trầm lắng. Cuối cùng nàng cất lời, nhưng giọng nhẹ như gió thoảng. Nếu anh thực sự muốn biết sự thật thì tôi sẽ nói. Chỉ sợ khi biết rồi anh sẽ càng hối hận mà thôi. Câu nói của nàng ngập ngừng đầy bí ẩn, khiến tôi chợt ngừng lại trong khoảnh khắc. Nhưng nỗi giận dữ, nỗi ghen tuông trong lòng vẫn cuồn cuộn, không cách nào dừng lại được nữa. Được, vậy thì tôi sẽ nghe xem cô còn định giở thêm trò gì nữa. Tôi nghiến răng, lòng đầy căm phẫn, chờ đợi những lời giải thích cuối cùng từ người đàn bà mà tôi từng yêu. Vợ tôi nhìn tôi, ánh mắt chứa đựng cả nỗi đau lẫn sự thất vọng. Nàng bình tĩnh, khẽ đặt tay lên bàn, ngẩng đầu lên và nói. Anh đã nghi ngờ em bao lâu rồi? Đến mức này anh còn muốn điều gì nữa? Tôi cười khẩy, không chút nhượng bộ. Muốn gì ư? Tôi chỉ muốn cô nói ra sự thật. Tất cả những gì tôi thấy đã quá đủ để chứng minh cho mọi chuyện. Cô nghĩ tôi dễ bị lừa thế hay sao? Bao nhiêu lần hắn đến đây trong lúc tôi đi làm, bao nhiêu lần cô và hắn lén lút ở trong căn phòng này, thậm chí sau lưng tôi mà không chút sợ hãi. Vợ tôi im lặng nhìn tôi, đôi mắt nàng không còn vẻ mềm yếu như thường ngày, mà ánh lên một điều gì đó sâu xa, bí ẩn. Đột nhiên nàng quay sang Quýnh, gật nhẹ đầu như ra hiệu. Quýnh nhìn tôi, ánh mắt ngập ngừng, vẻ mặt bối rối lẫn ngượng ngùng. Anh ta lên tiếng, giọng run rẩy. Anh đã hiểu lầm rồi. Tôi thề là không có gì như anh nghĩ cả. Tôi bật cười, giọng đầy mỉa mai. Hiểu lầm ư? Vậy có chuyện gì mà anh đã phải đến đây thường xuyên như thế? Tại sao anh và cô ấy lại bàn bạc to nhỏ mỗi khi tôi không có mặt? Quýnh cúi đầu, giọng lắp bắp. Thực ra tôi đã không biết phải nói với anh thế nào. Tôi không muốn dính vào những rắc rối này. Nhưng vì chị đã nhờ, và tôi nghĩ là mình chỉ làm một việc đúng đắn. Đúng đắn? Đúng đắn mà phải lén lút đến mức này ư? Nàng nhìn tôi, giọng bình tĩnh lạ thường. Đúng vậy, tôi đã nhờ anh Quýnh, nhưng không phải để làm những điều anh nghĩ. Anh thực sự muốn biết, vậy thì tôi sẽ nói ra để anh khỏi phải dằn vặt thêm nữa. Nàng quay sang tôi, vẻ mặt không còn chút cảm xúc. Anh có nhớ trước khi chúng ta cưới, anh từng hứa sẽ xây cho em một ngôi nhà, nơi mà em cảm thấy bình yên, hạnh phúc, và chỉ dành cho hai chúng ta. Anh còn nhớ chứ? Tôi im lặng không đáp. Ký ức về những ngày tháng đầu tiên ấy lướt qua tâm trí tôi như một cuộn phim. Nhưng ngay sau đó mọi thứ tan biến. Thay vào đó là cơn giận dữ vì cảm giác bị phản bội.
Đừng nói với tôi là cô đang dùng những lời hứa đó để biện minh cho việc làm của mình. Nàng khẽ thở dài. Từ ngày đó anh đã thay đổi. Mỗi khi đi làm về, anh thường chỉ quan tâm đến công việc, đến sự nghiệp. Còn lại không gian của ngôi nhà, anh đã quên đi từ lâu. Căn nhà này không còn mang lại cảm giác như chúng ta từng mong đợi. Anh chỉ về để kiểm soát, để xem em có lỗi gì, mà quên mất rằng đây từng là tổ ấm. Nàng ngừng một chút, mắt nhìn xa xăm qua khung cửa sổ, nơi ánh trăng le lói dọi qua từng lớp màn. Em nhờ Quýnh đến không phải vì em có tình ý gì với anh ta, mà vì em đã chuẩn bị một món quà cho anh, một căn phòng bí mật đằng sau phòng này, nơi lưu giữ những kỷ niệm của chúng ta. Em muốn anh và em có cảm giác như xưa, muốn tạo bất ngờ cho anh. Nhưng tất cả đã thành một sự hiểu lầm. Tôi sững sờ không tin vào tai mình, nhưng sâu trong lòng, mọi mảnh ghép bắt đầu xếp lại một cách kỳ lạ. Tôi nhớ về những lần nàng muốn nói một điều gì đó, nhưng rồi im lặng. Những món đồ nàng mua về nhà mà không hiểu được lý do. Tất cả dường như trùng khớp với những gì nàng vừa nói. Anh không tin? Được thôi, anh có thể vào phòng bí mật đó, rồi tự hỏi lại bản thân mình. Không chờ tôi đáp lại, nàng tiến tới kệ sách bên góc phòng, xoay nhẹ một cuốn sách. Ngay lập tức, một bức tường phía sau mở ra, hé lộ một căn phòng nhỏ được trang trí cẩn thận. Tôi lặng người nhìn vào bên trong. Từng chi tiết bài trí, từng bức ảnh kỷ niệm của chúng tôi được nàng tỉ mỉ treo lên khung gỗ. Tất cả những vật dụng yêu thích của tôi đều hiện diện, như thể nàng muốn nhắc tôi về những điều đẹp đẽ mà chúng tôi đã từng chia sẻ. Trong thoáng chốc, cơn giận dữ trong lòng tôi lắng xuống, thay vào đó là cảm giác hụt hẫng và ân hận sâu sắc. Nhưng rồi một chút nghi ngờ vẫn còn bám lấy tôi. Vậy còn những lần anh ta đến đây với hoa và giỏ trái cây, đó cũng là một phần của món quà này sao? Nàng quay lại, ánh mắt đượm buồn, nhưng không còn vẻ trách móc. Anh ta đến là để giúp em làm mọi thứ thật hoàn hảo. Em thừa nhận là em có giấu anh vì muốn cho anh một điều bất ngờ. Nhưng có lẽ em đã sai khi nghĩ rằng anh sẽ hiểu. Quýnh khẽ ho lên một tiếng, ngập ngừng lên tiếng. Thưa anh, tôi không phải là người mà chị ấy muốn giấu. Chỉ là tôi cảm thấy mình đã giúp được chút gì đó để cải tạo lại những gì anh chị đã mất đi. Nhưng tôi không hề nghĩ đến việc gây ra sự hiểu lầm thế này. Tôi xin lỗi vì đã xuất hiện quá nhiều, khiến anh hiểu lầm. Lời nói chân thành của Quýnh khiến tôi đơ người. Từng lời của hắn như thấm vào tôi, làm tan dần đi mọi sự nghi ngờ. Cuối cùng tôi nhận ra rằng tất cả những gì tôi nghi ngờ bấy lâu nay chỉ là sản phẩm của sự ghen tuông, của những hiểu lầm mà tôi tự vẽ ra. Tôi quay lại nhìn vợ, đôi mắt nàng vẫn bình lặng như mặt hồ đêm. Nhưng trong ánh mắt ấy giờ đây không còn sự chờ đợi nữa. Nàng đã hiểu rằng sự hoài nghi của tôi đã vượt quá giới hạn, rằng tình yêu mà tôi dành cho nàng đã bị sự đố kỵ làm vẩn đục. Anh xin lỗi. Anh thực sự không ngờ mọi chuyện lại như thế này. Nàng im lặng nhìn tôi với vẻ mặt không cảm xúc, chỉ khẽ nói: Đã quá muộn rồi anh à. Em đã cố gắng, nhưng lòng tin đã mất thì không có gì có thể lấy lại được. Tôi bàng hoàng đứng đó giữa căn phòng ngập tràn những kỷ niệm mà nàng đã cố công tạo dựng cho tôi. Nhưng giờ đây tất cả dường như vô nghĩa. Tôi muốn nói với nàng rằng tôi hối hận, rằng tôi sẽ làm lại, rằng tôi sẽ bù đắp cho nàng. Nhưng những lời nói ấy dường như không thể nào thốt ra, bởi tôi biết nàng đã quyết định buông tay. Trong ánh sáng nhạt nhòa của căn phòng, chỉ còn lại tôi với những dằn vặt hối tiếc về những gì đã mất. Còn nàng bước ra khỏi cuộc đời tôi, mang theo tất cả những ký ức đẹp mà tôi đã tự tay phá hủy. Căn nhà đột ngột trở nên vắng lặng đến đáng sợ sau khi nàng bước ra ngoài, để lại tôi lặng thinh giữa không gian bức bối ấy. Tôi lạc lõng giữa những vật dụng và kỷ niệm mà nàng đã dày công vun đắp. Từng món đồ như nhắc nhở về lòng tin mà tôi đã hủy hoại chỉ vì những ám ảnh mù quáng của chính mình. Nhưng trong lúc dằn vặt và tuyệt vọng, một cảm giác bất an len lỏi vào lòng tôi, thôi thúc tôi không được để mọi chuyện kết thúc dễ dàng như vậy. Tôi vội vàng lao ra ngoài đuổi theo nàng. Tiếng giày của tôi dội vào nền nhà, dội lại từng tiếng đều đặn, gấp gáp,
như nhịp tim của tôi lúc này. Ra đến cửa, tôi kịp thấy bóng nàng đi dần về phía cổng, nơi có một bóng người đứng lặng chờ. Ánh đèn đường soi xuống chiếu rõ khuôn mặt quen thuộc của Quýnh. Quýnh quay lại nghe tiếng bước chân, nét mặt thoáng chút lo lắng, nhưng rồi nhanh chóng lấy lại bình tĩnh khi thấy tôi. Tôi đứng khựng lại, nửa ngỡ ngàng, nửa nghi ngờ. Nàng đứng bên cạnh anh ta, đôi mắt nhìn tôi lạnh lùng và buồn bã. Anh theo em để làm gì nữa? Nàng nói giọng đều đặn, nhưng trong đó ẩn chứa một nỗi tuyệt vọng mà tôi chưa từng nghe thấy trước đây. Tôi cứng họng, ánh mắt hoang mang nhìn cả hai người. Còn chưa đủ hay sao? Giờ tôi thấy hai người cùng nhau thế này, các người định đi đâu? Quýnh khẽ thở dài, đưa ánh mắt nhìn về phía tôi. Anh à, thực sự đã rõ chị ấy không thể sống tiếp cuộc đời như thế này nữa. Tôi chỉ muốn giúp chị ấy đi một đoạn đường thôi. Đi. Tôi nhìn họ, lòng trào lên một cơn giận dữ pha lẫn tuyệt vọng. Hai người định bỏ đi thật hay sao? Các người đã không thể chờ đợi hơn nữa, định bỏ lại tất cả mọi thứ ở phía sau à? Vợ tôi khẽ mỉm cười buồn, ánh mắt đăm đăm nhìn tôi, như thể mọi thứ tôi nói đều là vô nghĩa. Anh không hiểu đâu. Nàng nói nhỏ như thể mọi hy vọng cuối cùng đã tan biến trong khoảnh khắc này. Tôi nhìn sang Quýnh gằn giọng. Anh không có gì để nói sao? Hay là anh đến đây để chứng minh với tôi rằng là anh đúng? Quýnh cắn chặt môi, nhưng rồi bất ngờ bước lên một bước. Anh nghĩ tôi ở đây để cướp chị ấy khỏi anh? Anh nhầm rồi. Thật ra tôi đã từng có cơ hội, nhưng tôi không làm. Người chị ấy cần là anh, nhưng anh đã để ghen tuông hủy hoại tất cả. Tôi hủy hoại? Phải, chính tôi đã để lòng nghi ngờ làm tất cả trở nên méo mó. Nhưng ai bảo các người cứ phải gặp nhau một cách bí mật như vậy? Vợ tôi quay lại nhìn Quýnh, ánh mắt đượm buồn. Anh ấy không thể hiểu đúng không? Nàng nhìn về phía tôi khẽ lắc đầu. Anh ấy không bao giờ nhìn thấy lý do thực sự của những gì em làm. Tôi nghiến răng, cơn giận dữ trong tôi dâng lên lần nữa. Được, vậy thì cô nói đi, lý do gì khiến cô phải đi xa đến mức này? Cô đã làm tất cả để chứng minh rằng tôi sai, nhưng cuối cùng tôi vẫn không hiểu tại sao. Nàng nhìn tôi thật lâu, như muốn nói điều gì đó, nhưng rồi chỉ thở dài. Anh không cần biết lý do, nhưng nếu anh không tin em thì mọi lý do đều trở nên vô nghĩa. Quýnh chợt lên tiếng, phá tan bầu không khí lặng thinh đang bao trùm chúng tôi. Anh à, nếu thực sự muốn hiểu, có lẽ anh nên quay lại căn phòng đó một lần nữa. Những gì anh muốn biết, tất cả đều có ở đó. Căn phòng? Tôi bối rối, lòng càng lúc càng ngập tràn nghi hoặc. Đó là căn phòng nàng đã tạo ra để giữ những ký ức của chúng tôi. Nhưng vì sao phải quay lại? Tôi lưỡng lự, nhưng lòng tò mò thúc giục tôi quay lại căn nhà. Quýnh và nàng đứng đó không ai di chuyển. Dường như cả hai đều biết rằng có điều gì đó trong căn phòng đó mà tôi chưa thực sự nhìn thấy. Không thể kháng cự lại sự thôi thúc, tôi quay trở lại, bước vào căn phòng bí mật. Từng kỷ niệm hiện lên, tôi nhìn khắp căn phòng, từng chi tiết, từng bức ảnh trên tường. Và cuối cùng, mắt tôi dừng lại ở chiếc tủ nhỏ được giấu kỹ nơi góc phòng. Tay tôi run rẩy mở chiếc tủ ấy ra, và bên trong là một cuốn sổ dày bìa đã ngả màu. Đó là một cuốn nhật ký của nàng. Từng dòng chữ trải dài trên những trang giấy. Nàng viết về những ngày tháng cô đơn khi tôi mải mê với công việc, viết về niềm khao khát được chồng quan tâm, về nỗi thất vọng khi dần nhận ra rằng tình yêu của tôi đã thay đổi. Nhưng điều khiến tôi chết lặng là những dòng cuối cùng, nơi nàng viết về những gì mà nàng đã phải giấu kín. Việc nàng mắc bệnh tim và không biết mình còn sống được bao nhiêu lâu. Những lần nàng nhờ Quýnh đến nhà là để anh ta giúp chuẩn bị mọi thứ, để có thể dành lại chút ít thời gian còn lại bên tôi mà không phải lo lắng về việc này. Tôi ngả người vào ghế, cuốn nhật ký rơi xuống đất. Một cảm giác đau đớn đến tột cùng trào dâng, cảm giác như cả thế giới đã sụp đổ quanh tôi. Bao ngày qua tôi đã nghi ngờ, đã chìm vào những suy nghĩ độc ác, đã đẩy nàng ra xa chỉ vì những phán đoán thiển cận của mình. Trong khi đó, nàng chỉ âm thầm chịu đựng và giữ kín tất cả. Tôi vội chạy ra ngoài, đôi chân lảo đảo như mất hết sức lực. Tôi phải nói với nàng rằng tôi hiểu, tôi phải xin nàng tha thứ. Nhưng khi tôi mở cửa, cả nàng và Quýnh đã biến mất.
Trước mặt tôi là màn đêm thăm thẳm, chỉ còn lại bóng dáng của hai con người đã rời khỏi cuộc đời tôi mãi mãi. Cơn gió lạnh buốt thổi qua, nhắc nhở tôi rằng mọi thứ đã thực sự kết thúc. Tôi đứng đó lạc lõng và tuyệt vọng, nhận ra rằng chỉ trong một khoảnh khắc tôi đã để mất đi tất cả. Khi trở lại ngôi nhà trống vắng, tôi thấy mình như đang lạc lõng giữa những bức tường lạnh lẽo và những ký ức rơi vãi. Từng thứ như gương mặt nhắc nhở tôi về sự hiện diện của nàng đã qua. Lần đầu tiên, tôi cảm nhận được sự sâu sắc và sự tĩnh lặng, lạnh lẽo của chính ngôi nhà này. Giờ đây, sự xa hoa, đồ đạc đắt tiền hay các chi tiết kiến trúc tôi tự hào chẳng thể lấp đầy sự trống rỗng mà lòng tôi đang phải đối diện. Trong cái bóng tối sâu thẳm đó, từng câu từng chữ trong cuốn nhật ký của nàng chợt vang lên như âm vọng từ quá khứ, thức tỉnh tôi về những điều đã quên lãng. Từng dòng trong đó, nàng không chỉ viết về tình yêu mà còn là sự bao dung, nhẫn nại của một người đã lặng lẽ đứng sau, hy sinh vì tình yêu không điều kiện. Và tôi, trong cơn ghen tuông, trong lòng ích kỷ, đã không thể nhìn ra điều đó. Chẳng phải người ta vẫn nói, trong cuộc đời, mỗi người đều mang trong mình những lựa chọn mà có lúc sẽ phải trả giá. Cuộc sống không phải luôn nằm ở những gì ta sở hữu, mà là cách ta nắm giữ, cách ta trân quý những điều nhỏ nhặt. Chỉ khi mất đi rồi, ta mới hiểu giá trị thực sự của từng khoảnh khắc bên nhau. Cuối cùng, mọi thứ cũng chỉ là phù du nếu thiếu đi sự tin tưởng, thiếu đi trái tim biết bao dung. Những trang nhật ký của nàng đã dạy tôi một bài học cay đắng. Trong cuộc sống, những điều ta thấy không phải lúc nào cũng là sự thật, và chính ta có thể tự đánh mất đi tình yêu, tự đánh mất hạnh phúc bởi chính những hoài nghi và định kiến mà ta đã dựng lên. Tôi nhớ lại những lúc nàng nhìn tôi bằng ánh mắt đượm buồn, như muốn nói điều gì nhưng rồi lại thôi. Nàng đã nhẫn nhịn chịu đựng tất cả, còn tôi thì ngỡ rằng nàng có lỗi, rằng nàng phản bội, chỉ vì cái vỏ bọc mà tôi tự vẽ ra để bảo vệ lòng tự tôn của chính mình. Đời người mỗi sai lầm thường để lại dấu ấn dài lâu hơn cả thời gian sống. Những người như tôi, khi quá ham muốn kiểm soát, khi chỉ nghĩ đến điều mình có mà không nhận ra giá trị những gì thực sự thuộc về trái tim, cuối cùng lại thường rơi vào bi kịch. Tôi hiểu ra một điều, mọi thứ có thể mất đi, và đó là sự mất mát thực sự khi ta không còn ai để dựa vào, không còn tình yêu để hàn gắn. Như nàng từng viết, cuộc đời này thật ngắn ngủi, mà những khoảnh khắc bên nhau lại càng ngắn ngủi hơn nữa. Để yêu thương trọn vẹn là điều duy nhất ta có thể làm để không phải hối tiếc, để không một lần nhìn lại mà trách cứ người đã đi qua đời mình. Giờ đây tôi mới ngộ ra rằng người ta sống trên đời, những thành công hay vinh quang đạt được không quý giá bằng một trái tim bình yên. Và tôi đã đánh đổi sự bình yên của mình chỉ vì nỗi nghi ngờ vô cớ, vì lòng ghen tuông hẹp hòi và sự ích kỷ. Những trang nhật ký của nàng nhắc nhở tôi rằng đời người ngắn ngủi, sự bao dung chính là sức mạnh lớn nhất, và niềm tin chính là điểm tựa mà bất kỳ mối quan hệ nào cũng cần đến. Tôi đứng lặng giữa căn nhà trống, cảm nhận từng lời nàng đã viết như hồi chuông vọng lại từ xa, nhắc nhở tôi về mọi điều tôi đã đánh mất. Trong khoảnh khắc đó, tôi thấy mình nhỏ bé và yếu đuối hơn bao giờ hết. Còn nàng có lẽ đã mãi mãi bước ra khỏi cuộc đời tôi. Chỉ còn lại tôi với lòng hối hận nặng trĩu, nhận ra rằng sự trưởng thành của bản thân lại đến quá muộn. Và giờ đây chỉ còn lại bóng tối trong chính ngôi nhà mà tôi đã từng xây dựng với tất cả tình yêu. Tôi ngồi lặng trong căn phòng trống trải, nơi từng kỷ niệm vẫn còn hiện hữu quanh đây. Giờ chỉ có một mình tôi đối diện với nỗi cô đơn và ân hận. Những dòng nhật ký của nàng vẫn còn đó, những trang giấy chứa đựng tình yêu sâu sắc và bao dung mà nàng dành cho tôi. Càng đọc, tôi càng nhận ra tất cả những hy sinh, nỗ lực lặng lẽ của nàng để cứu vãn cuộc hôn nhân mà tôi, trong những ngày tháng tăm tối, đã tàn nhẫn phá hủy. Từng câu từng chữ của nàng như thì thầm lên tiếng,
dạy tôi về tình yêu và niềm tin mà nàng đã dành trọn. Tôi lật đến trang cuối cùng, trái tim thắt lại khi nhìn thấy dòng chữ nguệch ngoạc nàng viết. Có thể anh chưa bao giờ nhìn thấy những điều nhỏ bé này, nhưng em tin rằng một ngày nào đó anh sẽ hiểu. Hãy biết yêu thương và tin tưởng. Hãy giữ lấy những người yêu quý. Đừng để những hoài nghi làm lạc mất lối. Câu chữ ấy như một lời tha thứ muộn màng mà nàng đã để lại cho tôi. Dù biết rằng đến khi tôi thực sự nhận ra, có lẽ nàng đã không còn ở bên nữa. Tôi lặng lẽ tìm lại từng món đồ mà nàng bày biện trong căn phòng bí mật. Từng món quà nàng đã chuẩn bị cho tôi với tất cả yêu thương. Từng hình ảnh kỷ niệm ghi lại những giây phút hạnh phúc của chúng tôi. Giờ đây, khi lòng tôi thanh tĩnh, tôi mới hiểu rằng yêu thương đòi hỏi một sự can đảm vô cùng. Can đảm để tin tưởng, để từ bỏ cái tôi ích kỷ, để biết lắng nghe và trân trọng. Tôi hít một hơi dài, cố kìm nén giọt nước mắt đang trực trào. Những lời nàng viết là bài học về yêu thương mà tôi sẽ mang theo mãi mãi. Và tôi quyết định sẽ không để những hối hận này chỉ là vô ích. Vài tuần sau đó, tôi quyết định tìm gặp nàng. Tôi biết rằng mình cần phải nói với nàng lời xin lỗi. Tôi phải cho nàng thấy rằng tôi đã hiểu ra, rằng trái tim tôi đã sẵn sàng để thay đổi, để bù đắp cho những tổn thương mà nàng đã phải chịu đựng. Sau bao nhiêu ngày chờ đợi, cuối cùng nàng cũng đồng ý gặp tôi. Chúng tôi gặp nhau tại quán cà phê nhỏ mà chúng tôi từng ghé qua vào lần hẹn hò đầu tiên. Khi nàng bước vào, tôi thấy nàng vẫn là người phụ nữ dịu dàng, nhưng nét mặt điềm tĩnh hơn, tự như một người đã dần buông bỏ mọi nỗi đau và đón nhận sự bình yên trong tâm hồn. Nàng ngồi xuống đối diện tôi, không nói gì, chỉ nhìn tôi với ánh mắt sâu lắng chờ đợi. Anh xin lỗi. Tôi khẽ nói, cảm giác trái tim mình đập mạnh như thể chờ một phán xét cuối cùng. Anh đã sai rất nhiều. Anh biết rằng mọi lời giải thích lúc này đều không đủ, nhưng anh muốn em hiểu rằng anh thực sự đã học được từ những sai lầm của mình. Nàng im lặng, đôi mắt lấp lánh rồi khẽ nói. Đôi khi yêu thương là sự học cách buông bỏ, để cho nhau cơ hội tìm lại chính mình. Em không trách anh, nhưng có lẽ cả hai chúng ta đều cần phải hiểu rằng yêu không chỉ là nắm giữ, mà còn là chấp nhận những giới hạn của nhau. Tôi khẽ gật đầu, cảm thấy như nàng đang mở ra con đường mới cho cả hai. Một con đường không còn sự nghi ngờ hay kiểm soát, mà chỉ có sự tin tưởng và tôn trọng. Anh hiểu rồi. Nếu em có thể cho anh một cơ hội nữa, anh sẽ dành hết lòng mình để yêu em đúng cách, để tin tưởng và đồng hành mà không nghi ngờ. Nàng mỉm cười nhẹ, vẻ mặt vẫn đượm buồn, nhưng trong ánh mắt đã ánh lên niềm hy vọng. Anh có thực sự sẵn sàng thay đổi không? Yêu thương không thể chỉ là những lời nói, nó cần sự cảm thông, và đôi khi cả lòng khoan dung vô điều kiện. Tôi nắm lấy tay nàng, cảm nhận hơi ấm từ đôi bàn tay nhỏ bé ấy, trong lòng trào dâng cảm giác biết ơn. Anh đã sẵn sàng, và anh sẽ dành cả đời để học cách yêu em, để trân trọng và tin tưởng hơn mỗi ngày. Nàng khẽ gật đầu, và trong khoảnh khắc ấy, tôi biết rằng chúng tôi đã tìm lại nhau, không phải bằng những lời hứa, mà bằng trái tim đã thực sự thấu hiểu. Cái ôm ấm áp và vững chãi của nàng như một lời tha thứ, một khởi đầu mới cho hành trình học cách yêu thương mà chúng tôi sẽ bước tiếp. Từ đó tôi hiểu rằng yêu thương không phải là chiếm hữu, mà là sẵn sàng buông bỏ cái tôi, là dũng cảm tin tưởng và cùng nhau vượt qua khó khăn. Đó là bài học quý giá nhất mà nàng đã dạy cho tôi, và cũng là lời nhắc nhở tôi sẽ mãi mang theo trên con đường sắp tới. Yêu thương cần lòng tin, và hạnh phúc chỉ đến khi cả hai biết trân trọng từng khoảnh khắc bên nhau. Đừng để đến khi mọi thứ vụt mất rồi, ta mới nhận ra hạnh phúc đã từng ở ngay trước mắt. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Đánh Ghen của tác giả Trịnh Tuyên qua diễn đọc của Thu Hà. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận của mình cho tác giả cũng như Lúa Vàng cùng được biết nhé. Còn bây giờ, xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.